Xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn một món bánh macaron làm theo kiểu Pháp. Mình sẽ xài bột hạnh nhân, là cái bột mà almond. Sẽ xài là 95 gram bột hạnh nhân và 100 gram đường, gọi là powder sugar, mình không biết tiếng Việt dịch là gì nữa. Rồi 2 cái trứng, cân lọc cái trồng đỏ ra, chỉ lấy trồng trắng không, là 70 gram. Và đường thường thì 50 gram, với lại một chút xíu màu. Bánh này thì mình có cái vị là vani, thành ra mình xài vani. Bột với đường mà powder sugar mình trộn chung vô, rồi mình đem mình xay ra cho nó nhuyễn thêm cái almond. Tại vì cái almond này nó cái hạt nó rất là bự, tuy nó đã xay rồi mà cái hạt rất là bự. Bánh mình muốn mà cho nó nhuyễn thì mình phải xay nó. Xay cũng không có lâu lắm, xay cỡ khoảng 1 phút là xong mà. Còn nếu mà các bạn mà không có xay thì các bạn phải dùng cái đồ mình sàng nó ra để mình lấy cái bột mịn, rồi mình thế cái bột mà nó to đó, để mình lấy đủ là 95 gram cái almond đó. Rồi cái bước thứ hai nữa là mình đánh trứng. Cái này các bạn có thể đánh cái hand mixer cũng được, hay là mình bỏ vô cái máy KitchenAid để mình đánh. Bắt đầu thì đánh tốc độ thấp, rồi mình sẽ tăng nó lên từ số 2, số 4, số 6, mình tăng từ từ nó lên. Rồi bây giờ mình tăng nó lên đó. Trong 2 phút đầu thì mình, mà nói về cái trứng này thì làm bánh này thì các bạn nên có một cái cân gọi là digital scale, phải có nó mới, tại vì cái này phải cân chính xác mới bảo đảm ra thành công. Rồi trong trứng tại mình không có chiếu chỗ mình lấy 2 cái trồng đỏ ra, tại vì dơ quá, dòm thấy ghê quá, thò cái tay vô, mình móc 2 trồng đỏ ra, không có cho dính lại một cái tí trồng đỏ nào. Bạn thấy khi mà nó bắt đầu mình đánh trứng thì mình thấy nó hơi form lại, nó nổi cái form, nó gọi là coi như là nó hơi đặc lại thì bắt đầu mình bỏ đường vô. Coi như là trong khoảng 3 phút đầu mình đánh, mình cho đường nó vô trước. Mình đánh cho tới khi mà mình ngừng lại, mình dỡ mình phải thử từ từ. Nếu mà các bạn làm quen rồi thì biết bao giờ là nó tới. Còn mình thì mình phải thử cho, với lại mình chiếu cho các bạn coi. Mình ngừng lại khi mình kéo nó lên, cái sợi của nó không có cong lại là nó chưa nó không có cong lại thì được. Còn nó cong đó, nó nhẽo, nó vậy là nó chưa được. Còn cái cách mà để đánh tới mà nó, để mà ngó tới cái chỗ mình từ từ mình nói. Đặc biệt ngay mình lưu ý, mình nói từ đầu đến đuôi luôn, nhắc lại, và bởi vì cái phần này là quan trọng. Từ cái tô, từ cái đồ nghề, hay là tại trước đó mình có thể đánh cái gì dính vô chút dầu là cũng không được, cho nên mình phải lấy cái paper towel đó, mình phải lau sạch hết, không cho nó dính một tí nào ấy. Dính một tí dầu là coi như công trình của mình đổ xong đồ biển hết đó. Bạn ngói này muốn thử là nó tới chưa, là mình ụp nó xuống mà nó không có rớt xuống như vậy là mình vừa tới, đừng có đánh tiếp nữa. Bây giờ thì mình bắt đầu mình bỏ màu vô, mình đánh vô, cho mình đánh sơ sơ vô thôi, cũng không cần kỹ, tại vì lát mình cũng trộn lại với bột khô mà. Khoảng cỡ như bạn thấy nó gần được khoảng còn 1 phút 2 phút thì mình bỏ màu vô. Làm kinh nghiệm thì mình biết tới giờ nào, còn không có thì mình thấy mà đến khi mà bột mình lặt xuống mà nó không, mà phải canh từ từ ngay, tại vì
mình quay vặn cái thau vô, mình đánh sơ sơ vài cái thôi. Bạn mà đánh quá thì cái bánh mình ra nó bị hư, nó nhiều cái chi tiết lắm, cái nào hư phần nào thì mình nói phần đó thôi. Bỏ cái khoảng này thì mình bỏ màu với lại vani vô, tới đó là được rồi, không có cần đánh lâu nữa. Tại vì mình đánh lâu là coi như là hư bột hư đường đó, gọi là hư bột hư đường luôn. Rồi bây giờ thì cái hồi nãy bột mình xay rồi á, mình cũng không có sang ra chi, mình để nguyên trong cái máy xay rồi. Bây giờ mình phải ship nó vô trong cái thau. Người ta thường thì người ta chia ra những cái phần nhỏ người ta ship vô, còn mình á, mình đổ hết vô, mình ship một lần luôn. Mình đã ship xong tất cả, coi như mình sàn, gọi là sàn ha, sàn xong tất cả rồi á thì mình mới trộn. Tổng số còn so với cái khoảng là 95 gram almond này á, thì với lại 100 gram cái powder sugar này á, mình sẽ trộn, mình gọi tiếng Anh là fold đó, tức là mình sẽ trộn nó là từ 50 tới 60 cái, mình nhắm chừng vậy nha, chứ cái này mình làm tới 65 cái luôn, tại vì nó mình làm hoài nó cũng không có bột, nó chưa mịn ra, thành ra mình làm tới 65 cái. Mình nói là trung bình từ 50 cái cho tới 60 cái trộn. Lát bạn coi cái cách trộn của mình cũng chiếu rõ ra cho các bạn dễ theo dõi. Nếu mà đi sát với hết những cái mình nói á, thì bảo đảm sẽ thành công. Chỉ sai một tí xíu là nó cũng không có như kết quả, cũng không được như ý. Như mình nhờ nãy là mình đáng lẽ mình phải bỏ màu với lại vani vô sớm hơn để mình trộn hơi đều, khoảng 1 phút 2 phút trước khi mà cái nó cái nó gọi là steep peak á, tức là cái đỉnh của nó thẳng tưng lên luôn, mình kéo lên là nó đứng luôn, không có cong xuống á. Bạn ngó mình trộn á, mình đếm như vậy á, khoảng 50-60 cái. Cứ mình xoắn vô ở giữa rồi mình xoắn nó lên, xoắn một chiều vậy, nhẹ nhẹ thôi, để làm mạnh quá là nó bể cái bọt khí ở trong. Mình làm vậy để mà coi như cái nó quyện nhau với nhau, vỡ bột với lại cái lòng trắng trứng á. Làm vậy thì bánh mình mới có chân, mới xốp lên. Nếu mà mình đánh mà quá cái này á thì bánh mình nó chảy đi. Mình làm mình vừa thử khi nào mà đến khi mà mình kéo cái đồ quậy nó lên á, nó chảy xuống thành dòng giống như cái băng đô á, cái rô băng chứ. Kéo xuống một miếng dài thì được. Nó kéo miếng dài xong rồi mình có thể là mình vẽ cái số 8, mình làm cái giống như cái nơ á, mà nó được á, thì lúc đó mới là bột mình sẵn sàng để mình bỏ vô cái ống để bắt. Tại vì mình đếm gần tới nơi rồi đó mà mình vẫn kéo chưa được, thành ra mình cứ mỗi cái mình phải quơ lên mình dơ để mình cho bảo đảm mình không có làm quá. Nó bắt đầu nó chảy cái dải ra rồi đó, cái dải rô băng ra đó, đó nó chảy được rồi đó. Bạn cứ làm cái canh từ từ, cứ đếm chừng khoảng mình nói đó 50-60 cái. Để nó chậm chứ cho nó chắc ăn, chứ mình đánh quá cái là nó bể hết trơn bột khí là cũng không được. Nhớ nha, từ cái đồ mình quậy đó cho tới cái thau cái gì đều là không có được dính tí dầu, không được dính tí trồng đỏ nào. Trong cái trồng đỏ nó có dầu ở trong,
thành ra không có được dính. Rồi mình đếm, mình làm nói là 50-60 mà mình làm tới 65 cái á. Rồi bây giờ mình lấy cái nếu bạn không có cái đồ mà mình nặng mà bánh bông kem rồi á, thì mình xài cái ziplock rồi mình cắt rồi mình bóp cũng được. Còn mình xài cái đuôi này á, cái đuôi tròn bản nhỏ quá, thành ra không phải là cái đuôi để mình làm để hồi mình order cái. Nếu mình làm nữa chứ mình cũng thấy làm cái này ra nha, ngọt quá đi cũng ăn cũng sợ mập quá đó. Cái thì mình sẽ mua cái đuôi, cái lỗ cho bự lên. Lỗ bự là gần 1 inch luôn á, 5/8 inch. Rồi trên mình lấy cái đồ nướng bánh này á, mình chấm 4 điểm ở dưới cho nó dính cái tờ giấy, chứ tờ giấy nó trơn, nó tuột qua tuột lại. Bạn thấy nếu mà cái đuôi mà cái lỗ bự á, mình nặng cái bụp là nó xuống liền. Còn của mình á, mình phải đếm mà 20 đi, để 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, mỗi cái mình đếm 20 lần như vậy mới đủ ra được cái bánh của mình. Mà nó cũng khó tròn nữa, thành ra nếu mà có cái đuôi bự á, mới làm, chứ còn làm thì khó khăn lắm. Mình nặng cũng lâu nữa, còn cái kia mình nặng cứng ra, nhưng mà khó mình cũng làm được à. Mình không có đồ thì mình phải làm vậy thôi chứ sao giờ. Bạn để ý là cái mình nướng 2 tray. Cái tray đầu tiên á thì cái bánh nó, cái mặt nó đẹp hơn cái thứ nhì á, tại vì mình bóp, mình nhồi tới nhồi lui, mình này kia. Bạn thấy cái này á, mình bóp ra là nó tràn ra, cái nó rộng hơn, cái vòng tròn nó rộng hơn á, nghĩa là bột nó chảy hơn. Thành ra giống như mình đánh á, bạn mà đánh nhiều quá thì cái bột của mình nó nhão ra, nó chảy như vậy. Mà bột nhão mà chảy như vậy á thì mình nướng lên nó sẽ bị nứt. Bảo đảm mấy bạn mà bột chảy mình để xuống, mình ví dụ mình nặng ra một cái vòng tròn cái trung bình đó là 3 cm mà nó chảy ra 4-5 cm liền á, là mình nướng nó sẽ chảy, nó sẽ là bị bể mặt liền, nứt mặt liền. Còn mình như cái tray đầu tiên á, là mình phải dập nó. Cái quan trọng nha, sau khi mà mình bóp ra khỏi cái rồi á, bạn thấy mình làm cách nhau khoảng 2-3 cm, mình phải đập như vậy đó. Mình đập như vậy là để cho cái bột khí nó nát ra. Nó có ở giữa cái bột á, thì nó bị xẹp xuống. Rồi sau khi mình để nghỉ á, người ta nói nghỉ chừng 30 đến 1 tiếng đồng hồ, của mình á, để hơn 1 tiếng đồng hồ luôn nha. Tại vì nhà mình chắc ẩm ướt quá. Đến khi mình sờ cái tay á, mà nó không dính tay á, thì lúc đó mới là sẵn sàng để mình đem đi nướng. Thì mình không có chiếu những cái phần đó, để lát mình nói những cái phần mà mình nướng. Còn bây giờ thì mình vô cái phần mà để làm cái đồ mà nhân á. Nhưng nó thì mình làm là 55 gram cream cheese, 55 gram bơ unsalted butter, rồi 1/4 muỗng vani, rồi 50 gram cái powder sugar. Rồi mình bỏ chung vô, mình đánh một lần. Theo bạn có thể là mình đánh cheese trước, rồi mình bỏ cream cheese vô, rồi mình bỏ từ từ đường vô. Nhưng mà mình thấy không cần thiết, mình bỏ chung vô, mình bỏ vô máy, mình đánh một lần luôn. Mấy phần đó tại vì nó cũng không có cái gì đặc biệt để mà mình phải ghi rõ như những cái phần trước. Còn bây giờ sau khi mình nướng xong á, thì mình đem ra, mình để cho nó nguội đã. Nguội sao đáng lẽ là mình chuyển luôn cả cái tờ giấy nó qua cái rack này, để cho nó nguội lại hoàn toàn, nó nguội lạnh luôn á, mình mới bắt đầu mình bỏ nhân vô. Rồi bây giờ cái chuyện bỏ nhân thì bạn có thể bạn dồn, bạn hiểu, tại vì nó không có cái technique gì chỗ này, cái kỹ thuật gì hết, cũng bỏ cái đồ bơ mình đánh xong xuôi rồi.
trong cái bơ đánh á, thì mình cũng bỏ thêm một muỗng canh sữa thường cũng được, sữa tươi uống á, hoặc là half and half để cho nó dễ nặn ra thôi. Rồi bây giờ mình nói cái phần nướng nha. Nướng á thì mình để cái rác nó vô ở giữa cái lò, mình để nó vô giữa lò, mà khi mà mình bắt đầu mình nặn bánh ra, thì mình để cho nó nghỉ cỡ 1 tiếng đồng hồ mà, thì bắt đầu á, tùy cái nhiệt độ trong nhà bạn với lại cái độ ẩm ở trong nhà, để lâu hay chậm, người để 30 phút, mình để tới 1 tiếng. Thành ra khi mà bắt đầu mình để cái bánh mình nó nghỉ như vậy á, trước khi nướng á, thì lúc đó mình phải bắt đầu mình dặn lò lên á, nhiệt độ nướng á thì 300 độ F. Mà 300 độ F á, mình nướng bạn thấy bánh mình nó hơi bị, có một đợt á thì nó bị, mình nướng 2 đợt, mỗi lần chỉ được 1 tre thôi nha. Mình nướng 2 đợt, một đợt á thì nó bị vàng, nó hơi bị xém vàng ở trên, một đợt thì nó không bị. Mà để mà không bị như vậy á, bạn phải tăng cái nhiệt độ lên là 315 độ. Rồi trước khi để bánh vô á, mình hạ xuống 290 độ để mà coi như là cái heat nó không có làm việc nữa đó. Tại vì từ 315 nó hạ xuống thì mình bỏ vô bánh mình đó, nó vẫn ở nhiệt độ cao, rồi từ từ nó sẽ không bị vàng ở trên. Đó là cái chi tiết mà mình muốn chia sẻ với các bạn từ cái kinh nghiệm của mình. Còn nếu không á thì các bạn cứ dặn lò lên 300 độ F, rồi để đó nó set nó là 17 phút là bánh nó sẽ ra như vậy. Bánh này cái lò của mình á, nó không có convection, mà cũng không có xài convection cho loại nướng, mình xài bake. Và mình xài cái lò nhỏ của mình có cái lò nhỏ xài convection, bánh ra nó không có đẹp đấy. Thành ra nó thổi theo méo bánh mình luôn. Còn cái bánh này tuy mình không có đồ vặn nha, nhưng mà mình làm ra thì nó vẫn ra cái bánh tròn như vậy á. Còn những cái chi tiết gì mà ấy thì cần thiết á, hay là những cái gần nốt á, thì mình sẽ bỏ xuống cái description đó, để cho các bạn có thể mà về thêm cái kinh nghiệm qua cái kinh nghiệm của người khác. Sau khi mà mình làm xong á, mình bỏ vô cái hộp, mình đậy kỹ lại, mình để trong tủ lạnh. Sau mà 24 tiếng đồng hồ, bánh nó mới thấm thía, mới ngon. Cái nhân nó thấm vô trong cái bánh của mình á. Bạn thấy cái này là mình làm coi như là không có tốn công bao nhiêu lắm, làm rất là lẹ, là nhanh. Nếu mình nắm hết cái căn bản rồi á, mình sẽ ghi lại 17 cái bước của mình, mà mình ghi bằng tiếng Anh, nhưng mình còn mình nói tiếng Việt này á, thì các bạn theo dõi cũng được. Còn mình sẽ ghi ra cái phần tiếng Anh, không biết là dùng closed caption hay là cái gì á, để mà dễ theo dõi á. Rồi nếu các bạn có thắc mắc hay gặp trở ngại gì á, thì để lại comment cho mình, để cho mình biết mình trả lời. Trong khi trả lời các bạn có những cái điều mà mình chưa bao giờ mình gặp phải á, thì mình cũng đi tìm hiểu rồi mình trả lời cho các bạn, rồi mình cũng học thêm qua cái đó nữa. Coi như là cái video clip để mà chia sẻ cái cách làm bánh macaron của mình á, tới đây là hết. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Bye bye.